Mở đầu, lời chào thân thuộc giới thiệu người bạn đồng hành. Chào cô chú anh chị, chào cả nhà mình nha. Lại là em, Lộc Tri Tôn đây. Hôm nay Lộc có một chuyến tour đặc biệt lắm nè. Không phải đi bộ, không phải chạy xe, mà là dắt cả nhà đi bay. Đồng hành cùng Lộc là người bạn flycam nhỏ xíu này nè. Lộc đã bật chế độ follow my, đi theo tôi, để ổng tự bay, tự canh góc, quay cho Lộc từ trên cao. Không cần ai cầm máy hết nhen cả nhà. Thông minh dữ dằn chưa? Giờ thì mời cô chú anh chị cùng theo chân Caramen bay của Lộc để khám phá vẻ đẹp mùa vàng và toàn cảnh quê hương Tri Tôn nhé. Và em tặng cô chú anh chị bài thơ cho vui nhé. Chân chất tình quê giữa ruộng đồng, lời chào mộc mạc gửi người trong. Chẳng hoa, chẳng mỹ, lòng ngay thẳng, gói trọn niềm tin, thỏa nỗi mong. Flycam từ trên cao quay cảnh, máy gặt đập liên hợp đang hoạt động rộn ràng, lúa vàng rực. Cả nhà coi kìa, nhìn từ trên cao xuống nhen, những cánh đồng lúa chín vàng ươm như một tấm thảm khổng lồ. Tiếng máy gặt nổ giòn giã, hòa vào tiếng cười nói xôn xao của bà con nông dân nhen. Nhìn cảnh thu hoạch rộn ràng này, Lộc thấy ấm lòng dữ lắm cô chú anh chị. Cái anh Flycam này nhen, ổng cứ lẳng lặng bay theo sau lưng. Lộc bắt trọn từng khoảnh khắc bà con mình gánh lúa, chất lúa lên bờ đê nhen. Nhìn những hạt lúa vàng óng lóng lánh dưới ánh nắng mới thấy hết cái sự tần tảo của người dân quê mình dữ lắm nha cả nhà. Dạ, nãy giờ cả nhà mình theo chân em và anh bạn Flycam đi dạo khắp cánh đồng, xem bà con mình thu hoạch lúa gặt đậu. Cả nhà thấy có vui, có bình yên không? Nói thiệt lòng nhan, Lộc quay những thước phim này là vì yêu cái nét mộc mạc của quê hương mình dữ lắm. Cho nên cô chú anh chị nào ở xa, ở phố thị mà lỡ thương cái màu xanh của lúa, thương cái mùi khói đường thốt nốt hay cái nắng rực rỡ của Tri Tôn mình rồi đó nha, thì đừng ngần ngại gì hết, cứ alo cho em. Lộc hứa sẽ làm người dẫn đường, dắt cô chú anh chị đi lên rừng, xuống biển Ý lộn, đi luồn lách khắp các ngõ ngách, từ rừng thốt nốt tới những cung đường đê đẹp như tranh vẽ này. Và đặc biệt nha, em dẫn đi là miễn phí 100% luôn đó nha bà con. Không có tốn một đồng bạc cắt nào tiền công cán hết hà. Chủ yếu là em muốn kết thêm thật nhiều tình thâm với cô chú anh chị khắp mọi miền, để ai cũng biết tới cái vẻ đẹp và lòng hiếu khách của người dân vùng 7 núi mình thôi nha. Bài thơ tặng cho cô chú anh chị nghe cho vui nhé. Tri Tôn đất ấm, người hiền, khách phương xa tới, ưu phiền xua tan. Alo cho Lộc, đừng màng, dẫn đi miễn phí, nồng nàn tình quê. Một ngày băng đồng của Lộc khép lại như một bức tranh thủy mặc vậy đó bà con. Cảm ơn cả nhà đã cùng Lộc đi qua những cung đường, gặp những con người và ngắm những khoảnh khắc tuyệt vời này. Rồi mình đi tiếp nhé cô chú anh chị. Và rồi tiếp theo là cảnh nhóm người hái đậu gặp cái máy bay đến, họ giật mình cười rộn vang luôn đó. Cận cảnh nông dân hái đậu nghe đã tai luôn đó. Họ rất vui khi gặp cảnh này của em. Giữa cái đồng mênh mông hiu quạnh, chỉ có tiếng chim hót vang cả vùng trời. Cảnh vịt chạy đồng nhộn nhịp, cảnh anh nông dân leo thốt nốt thoăn thoắt. Dọc đường đi, Lộc còn bắt gặp những đàn vịt chạy đồng nhộn nhịp, tiếng quặt quặt vang rộn cả một góc trời nhang. Rồi cả cảnh anh nông dân leo thốt nốt thoăn thoắt như con sóc luôn, chỉ với những nấc thang tre đơn sơ mà ảnh cứ thế vươn lên nhang, mang về những giọt mật ngọt thanh của đất trời. Khung cảnh ở đây nhang thơ mộng lắm cô chú anh chị. Chim hót vang cả bầu trời nhang, gió thổi mát rượi luôn. Hãy cùng Lộc cảm nhận hơi thở của vùng đất 7 núi qua những góc máy Flycam từ trên cao nhé.